Nếu bạn nghĩ Lữ Bố chỉ là kẻ phản trắc, bạn đã nhầm to. Hãy chuẩn bị tinh thần, bởi câu chuyện tôi sắp kể sẽ lật tung mọi định kiến của bạn về chiến thần Tam Quốc, Lữ Bố Phụng Tiên. Người mà ai cũng biết, ai cũng chê bai, nhưng mấy ai thực sự hiểu được nỗi oan khuất ngàn năm của ông. Có một câu nói bất hủ trong Tam Quốc, nhân trung Lữ Bố, mã trung xích thố, người có Lữ Bố, ngựa có xích thố. Nghe thôi đã thấy uy dũng ngút trời rồi phải không? Ông là một chiến tướng có võ nghệ phi thường, giỏi cưỡi ngựa bắn cung, được mệnh danh là phi tướng, tức là tướng bay lượn trên chiến trường. Nhưng tại sao một người tài năng đến vậy lại bị cả thiên hạ khinh miệt, bị đóng đinh vào cột oan nghiệt của kẻ hai lòng, ba giả? Hãy quay ngược thời gian về cuối Đông Hán, khi triều đình suy yếu, loạn lạc nổi lên khắp nơi. Lữ Bố xuất hiện như một vì sao sáng giữa đêm đen chiến tranh. Không giống như hình ảnh một kẻ hữu dũng vô mưu, ít học trong tiểu thuyết Tam Quốc diễn nghĩa của La Quán Trung, các sử liệu như Hậu Hán Thư lại cho thấy Lữ Bố thực chất là một phần tử trí thức, được ăn học đàng hoàng, từng làm chủ bạ, một chức vụ không hề thấp. Ông thậm chí còn có thể gọi Lưu Bị là hiền đệ, cho thấy ông lớn tuổi hơn Lưu Bị, sinh khoảng năm 160 sau công nguyên. Cuộc đời Lữ Bố bắt đầu với Đinh Nguyên, thứ sử Tinh Châu, người đã nhìn thấy tài năng của Lữ Bố và nhận ông làm nghĩa tử. Đinh Nguyên rất trọng dụng Lữ Bố, giao cho ông những trọng trách quan trọng. Khi triều đình hỗn loạn sau cái chết của Hán Linh Đế, Đinh Nguyên cùng Lữ Bố được triệu về Lạc Dương để trừ khử hoạn quan. Nhưng chính lúc đó, một thế lực mới đã xuất hiện, thay đổi hoàn toàn vận mệnh của Lữ Bố, Đồng Trác. Đồng Trác là một kẻ man dợ, tàn bạo, khét tiếng lộng quyền. Khi Đồng Trác vào Lạc Dương, ông ta đã thể hiện dã tâm không che đậy. Để củng cố quyền lực, Đồng Trác nhăm nhe chiêu mộ những người tài giỏi, và Lữ Bố chính là mục tiêu hàng đầu. Ông ta dùng vàng bạc, châu báu, đặc biệt là con ngựa xích thố lừng danh, để lung lạc Lữ Bố. Bạn có nghĩ Lữ Bố dễ dàng bị mua chuộc như vậy không? Sự thật phức tạp hơn nhiều. Lã Bố khi ấy được Đinh Nguyên phong làm chấp kim ngô chức vị tương đương tư lệnh cảnh vệ thủ đô, quyền lực không nhỏ. Nhưng Đồng Trác đã bày ra một màn kịch hoàn hảo. Hắn ta sai Lý Nho đến thuyết phục Lữ Bố, không quên buông lời đe dọa. Dưới sức ép của một Đồng Trác tàn bạo và sự cám dỗ của lợi ích khổng lồ, Lữ Bố đã đứng trước một lựa chọn sinh tử. Không phải chỉ là tiền bạc, mà là cả mạng sống của ông và gia đình. Trong thời loạn, trung nghĩa đôi khi là một khái niệm xa xỉ. Trước một kẻ sẵn sàng giết người không gớm tay như Đồng Trác, liệu Lữ Bố có còn lựa chọn nào khác ngoài việc ngả theo để bảo toàn tính mạng? Đây chính là lần phản bội đầu tiên của Lữ Bố, cái tội mà người đời mãi mãi không tha thứ. Nhưng nếu bạn đặt mình vào hoàn cảnh đó, khi mạng sống bị đe dọa, gia đình bị uy hiếp, liệu bạn có đủ dũng khí để chống lại một kẻ độc ác bậc nhất? Cái giá của sự phản bội Đinh Nguyên là gì? Đó là sự khinh miệt của thiên hạ, nhưng đổi lại, Lữ Bố đã có được sự trọng dụng của Đồng Trác, được coi như con nuôi, được ban chức vị cao. Đồng Trác rất tín nhiệm Lữ Bố, luôn dùng ông làm cận vệ mỗi khi xuất hành, nghỉ ngơi. Điều đó cho thấy hắn ta tin tưởng tài năng và sự trung thành của Lữ Bố đến mức nào. Nhưng sự tin tưởng đó lại không phải là tuyệt đối. Đồng Trác bản tính thô lỗ, nóng nảy. Có lần, Lữ Bố đang đứng hầu, chỉ vì một chút không vừa ý, Đồng Trác đã chộp lấy một cây kích phóng thẳng vào Lữ Bố để dàn mặt. May mắn là Lữ Bố mạnh mẽ, gạt được cây kích đi, rồi nhanh chóng tạ lỗi nên Đồng Trác mới nguôi giận. Nhưng vết thương trong lòng Lữ Bố thì không thể lành được. Bạn có thể tưởng tượng được không? Một vị tướng tài ba, dũng mãnh bậc nhất thiên hạ, lại bị đối xử như một tên nô bộc, một con chó săn. Sự sỉ nhục ấy đã gieo mầm oán hận trong lòng Lữ Bố. Ông nhận ra rằng, theo Đồng Trác, cuộc đời mình sẽ mãi mãi là một công cụ, một thứ vũ khí không hơn không kém, và rồi, cơ hội đã đến. Vương Doãn, tư đồ của nhà Hán, một lão thần trung nghĩa, đã nhìn thấy sự rạn nứt trong mối quan hệ cha con giả tạo giữa Đồng Trác và Lữ Bố. Ông đã sử dụng một mỹ nhân tuyệt sắc tên Điêu Thuyền, một nhân vật hư cấu trong Tam Quốc diễn nghĩa nhưng lại có vai trò quan trọng trong việc khắc họa bi kịch của Lữ Bố để ly gián hai cha con. Theo tiểu thuyết, Điêu Thuyền được Vương Doãn hứa gả cho Lữ Bố, sau đó lại dâng cho Đồng Trác, khiến Lữ Bố ôm hận. Dù tình tiết này không có trong chính sử, nhưng nó lại thể hiện rất rõ sự mâu thuẫn giữa Lữ Bố và Đồng Trác. Lữ Bố luôn canh cánh trong lòng nỗi nhục nhã bị Đồng Trác dùng kích phóng vào mình, và giờ đây lại thêm sự ghen tuông khi Đồng Trác ngang nhiên chiếm đoạt cả thị thiếp của mình. Đỉnh điểm của sự mâu thuẫn là khi Đồng Trác điên cuồng giết chóc, tàn sát dân lành,
gây ra sự căm phẫn tột độ. Hắn ta thậm chí còn có ý định cướp ngôi vua. Lúc này, Vương Doãn đã thuyết phục Lữ Bố, ngươi họ Lữ, hắn họ Đồng. Ngươi là con nuôi, hắn không phải cha ruột. Sao phải trung thành với kẻ gian ác này? Lữ Bố đồng ý, và một âm mưu lật đổ Đồng Trác được hình thành. Vậy, đây có phải là một hành động phản bội nữa của Lữ Bố? Hay là một hành động chính nghĩa, một sự giải thoát cho bản thân khỏi xiềng xích của kẻ bạo chúa? Lữ Bố đã tự tay giết Đồng Trác ngay trong hoàng cung, dưới sự chứng kiến của bá quan Văn Võ. Ông đã rửa sạch vết nhơ cho triều đình, được Hán hiến đế phong tước Ôn Hầu, ngang hàng Tam Công. Cái chết của Đồng Trác không mang lại hòa bình như Lữ Bố và Vương Doãn mong đợi. Ngược lại, nó đã mở ra một kỷ nguyên mới của chiến tranh và hỗn loạn. Mối nguy mới chính là tàn dư của Đồng Trác, Lý Thôi và Quách Dĩ. Hai kẻ này dẫn quân vây đánh Trường An, nơi Lữ Bố và triều đình đang ngụ. Lữ Bố vốn mạnh mẽ về võ nghệ nhưng lại thiếu mưu lược chính trị. Vương Doãn thì kiên quyết không tha thứ cho tàn dư của Đồng Trác, dù chúng đã xin hàng. Điều này khiến Lý Thôi và Quách Dĩ càng thêm liều lĩnh. Cuối cùng, Trường An thất thủ, Lữ Bố thất bại thảm hại, phải bỏ chạy trốn thoát. Đây là bước ngoặt lớn trong cuộc đời Lữ Bố. Ông mất đi căn cứ, mất đi danh tiếng. Từ một vị tướng được trọng vọng, Lữ Bố trở thành một kẻ lang thang, nương tựa khắp nơi. Ông tìm đến Viên Thuật, rồi Viên Thiệu, Trương Dương. Nhưng không nơi nào dung chứa ông lâu dài, nại sao? Không phải vì Lữ Bố không tài giỏi, mà vì sự nghi ngờ, danh tiếng, kẻ hai lòng, đã đi theo ông như một bóng ma. Các chư hầu đều sợ hãi, e dè Lữ Bố. Họ sợ rằng một ngày nào đó, Lữ Bố sẽ quay lưng lại với mình, giống như ông đã từng làm với Đinh Nguyên và Đồng Trác. Nhưng bạn có thấy sự bất công ở đây không? Lữ Bố giết Đồng Trác là hành động trừ gian diệt ác. Nhưng người đời chỉ nhìn vào hai lần phản bội, mà không nhìn vào bối cảnh, vào những âm mưu và sự ép buộc đằng sau. Đây chính là nỗi oan khuất ngàn năm của ông. Lữ Bố là một chiến thần, đúng nghĩa. Ông chưa từng giết một danh tướng nào trên chiến trường vì hầu hết các trận đấu của ông đều kết thúc bằng việc đối thủ bỏ chạy. Sức mạnh của ông là không thể phủ nhận, nhưng ông lại thiếu đi tài mưu lược và sự ổn định chính trị cần thiết. Đây chính là điểm yếu chí mạng của Lữ Bố. Nay không còn nơi nào dung thân, Lữ Bố tìm đến Tào Tháo. Tào Tháo ban đầu trọng dụng Lữ Bố, nhưng sau đó cũng nhanh chóng nhận ra sự khó kiểm soát của ông. Lữ Bố lại tiếp tục lưu lạc, và rồi, ông gặp Lưu Bị. Bạn nghĩ Lữ Bố sẽ tìm được bến đỗ bình yên bên cạnh một quân chủ nhân nghĩa như Lưu Bị? Hãy chuẩn bị cho một cú sốc nữa, vì đây chính là đỉnh điểm của bi kịch trong cuộc đời Lữ Bố. Lưu Bị khi đó đang giữ Từ Châu. Ông đón tiếp Lữ Bố rất nồng hậu. Đây tưởng chừng là một khởi đầu mới cho chiến thần Lữ Bố. Nhưng định mệnh trớ trêu, Lữ Bố lại một lần nữa rơi vào vòng xoáy của sự phản bội, và lần này, người bị ông phản bội lại là Lưu Bị. Lữ Bố đã hai lần phản bội Lưu Bị. Lần thứ nhất, khi Lưu Bị rời khỏi Từ Châu để đánh Viên Thuật, Lữ Bố đã bất ngờ chiếm lấy Từ Châu. Lần thứ hai, khi Lưu Bị nương nhờ Tào Tháo, Lữ Bố lại chiếm lại Từ Châu từ tay Tào Tháo và đuổi Lưu Bị đi. Những hành động này đã khiến hình ảnh Lữ Bố càng thêm xấu xa trong mắt người đời. Nhưng bạn có biết tại sao Lữ Bố lại làm vậy không? Chính sử ghi nhận Lữ Bố chiếm Từ Châu là do được Viên Thuật xúi giục, và cũng vì ông thấy Lưu Bị không đủ sức giữ Từ Châu. Hơn nữa, trong thời loạn, ai mạnh người đó chiếm đất. Đó là quy tắc sinh tồn nghiệt ngã. Lữ Bố không phải là một chính trị gia lão luyện như Tào Tháo hay Lưu Bị. Ông chỉ là một chiến tướng, một kẻ sống theo bản năng sinh tồn trong thời loạn. Cuộc đời Lữ Bố là chuỗi ngày tranh đấu không ngừng nghỉ. Ông đã từng giao tranh với nhiều thế lực lớn như Tào Tháo, Lưu Bị, Viên Thuật. Ông mạnh mẽ, thiện chiến, nhưng lại không có một căn cứ vững chắc, không có mưu sĩ tài ba để phò tá. Điều đó khiến ông trở thành con thiêu thân, bay vào ngọn lửa của các thế lực lớn hơn, và rồi, bi kịch cuối cùng đã đến. Tào Tháo và Lưu Bị liên minh, cùng nhau vây đánh Lữ Bố tại Hạ Bì. Lữ Bố cố gắng chống cự, nhưng quân đội của ông đã mỏi mệt, lại thêm sự phản bội từ chính thuộc hạ. Bộ tướng của Lữ Bố là Hầu Thành, Tống Hiến, Ngụy Tục đã trói Lữ Bố lại, dâng thành đầu hàng Tào Tháo. Tại lầu Bạch Môn, Lữ Bố bị bắt giải đến trước mặt Tào Tháo. Ông đã cầu xin Tào Tháo tha mạng, hứa sẽ phò tá Tào Tháo bình định thiên hạ. Nhưng Lưu Bị đã nói một câu khiến Tào Tháo quyết định, ngài không thấy Đinh Nguyên, Đồng Trác ư? Lời nói đó đã nhắc nháo Tào Tháo về bản tính phản phúc vô thường của Lữ Bố. Cuối cùng,
Lữ Bố bị Tào Tháo ra lệnh xử tử ngay tại chỗ. Ông chết vào năm 199 sau công nguyên, kết thúc cuộc đời ngắn ngủi nhưng đầy biến động của một chiến thần, cô độc. Nào vậy, Lữ Bố là kẻ phản bội vĩ đại, hay nạn nhân của những âm mưu chồng chéo và bản tính ngây thơ, thiếu mưu lược chính trị của mình? Đây chính là câu hỏi mà tôi muốn bạn tự trả lời sau khi nghe toàn bộ câu chuyện. Lữ Bố không phải là một vị tướng hoàn hảo. Ông có những khuyết điểm chí mạng, nhưng ông cũng là một con người, với những nỗi sợ hãi, những lựa chọn nghiệt ngã trong một thời đại mà sống sót đã là một kỳ tích. Nông bị chính sử và tiểu thuyết khắc họa là kẻ phản phúc, nhưng liệu có ai thực sự hiểu được nỗi oan khuất đằng sau những lựa chọn đó? Lữ Bố là biểu tượng của sức mạnh vô địch nhưng lại có kết cục bi thảm, giống như Nam Cung Trường Vạn thời Xuân Thu. Đó không chỉ là bi kịch của một cá nhân, mà còn là bi kịch của cả một thời đại loạn lạc, nơi trung nghĩa trở thành một khái niệm xa xỉ. Nếu bạn thấy câu chuyện này đã lật đổ mọi định kiến của bạn về Lữ Bố, hãy like video này và chia sẻ nó đến bạn bè. Đừng quên đăng ký kênh Tam Quốc Giải Mã và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ bí mật nào nữa. Bởi vì, còn rất nhiều sự thật kinh hoàng khác đang chờ chúng ta cùng nhau giải mã.